Bây giờ hắn đã đi rồi, không ai có thể giúp ngươi và đứa trẻ trong bụng ngươi nữa. Điện hạ bạc tình bạc nghĩa, ai cũng đều biết hôm nay ta chắc chắn sẽ mất mạng. Chỉ là thương xót cho đứa con chưa chào đời của ta, và cả tỷ đang khổ sở dãy ruộng trong vương phủ rộng lớn này nữa. Xét về thân phận địa vị, ngươi đều thấp hơn ta một bậc. Ngươi có tư cách gì mà thương hại ta? Chẳng lẽ chủ mẫu chưa từng nói với tỷ sao? Vì sao tỷ thành thân không lâu muội lại cùng tỷ vào vương phủ? Đó là bởi vì năm đó tuyển tú võ hầu phủ vì tỷ mà giở trò, che giấu việc tỷ khó mà có thai. Bây giờ tỷ lại chĩa dao vào muội, chính là chĩa vào võ hầu phủ. Điều này không thể nào. Thuốc độc chủ mẫu đưa quả nhiên hữu dụng. Tiện phụ này sẽ rất nhanh giống như di nương của nàng ta vậy, phát bệnh mà mất mạng. Xuân Hy, nha hoàn của Thiệu Uyển Khanh, di nương của ta cũng là do các ngươi hãm hại mà mất mạng sao? Ta lấy mạng ngươi. Dương Việt, Dương Lục Lang. Biết được muội mang thai 3 tháng, liền đổ oan lên người muội. Đã không nhận tội thì trực tiếp dùng gậy đánh mất mạng. Ta vậy mà lại trở về ngay trước khi xuất giá. Rốt cuộc huynh là ai? Vì sao luôn có một sự quen thuộc khó tả? Ngươi đang làm gì vậy? Không có gì. Hấp tấp vội vàng, cẩn thận ra ngoài gây rắc rối. Hôm nay ta hầu hạ tiểu thư là được rồi. Ngươi về trước đi. Được. Nhị tiểu thư, người xem. Người xem này. Cái này. Không ngờ tiểu Đào lại dám làm ra chuyện như vậy. Đây là áo choàng mà lão gia tặng người đấy. Bọn họ phòng bị đủ đường, chẳng qua cũng chỉ vì muốn để Thiệu Uyển Khanh lấn át ta. Thiệu gia muội muội, hôm nay muội mặc bộ y phục thật đẹp, làm sao sánh được với quận chúa người. Bộ y phục của người, còn cả bộ trang sức này nữa, Nhu Giai quận chúa, đích nữ của trưởng công chúa, đều là do hoàng thượng ban tặng phải không? Trông có vẻ khác biệt với người thường. Đương nhiên rồi, mẫu thân của ta là trưởng công chúa đương triều, là chị ruột của hoàng thượng. Cách ăn mặc của ta đương nhiên khác với các nữ quyến bình thường. Cái đứa muội muội thứ nữ đáng ghét của ngươi đâu rồi? Nó thô tục không chịu nổi, sợ làm mất mặt võ hầu phủ, không dám ra gặp người đâu. Đại tiểu thư, bức tranh thêu của người. Bức tranh thêu? Thiệu gia muội muội biết thêu tranh cờ đấy. Đúng vậy, đây là do đại tiểu thư tự tay chuẩn bị đấy. Tỷ tỷ, quận chúa, muội đến muộn rồi. Cái này, sao lại thế này? Mẫu thân rõ ràng không cấp cho ngươi nhiều phúc lợi như vậy. Cái áo choàng này của ngươi là trộm từ đâu ra vậy? Tỷ tỷ đây là thừa nhận đại phu nhân đã bớt xén phần của muội muội rồi sao? Chiếc áo choàng này vốn là do phụ thân ban tặng, chỉ tiếc là bị người ta ghen ghét cắt nát. Nhưng vừa nghĩ đến sắp được gặp Nhu Giai quận chúa, một người cao quý như vậy, chỉ có chiếc áo choàng này trên người mới có thể xứng đáng, cho nên
đành miễn cưỡng thêu vài con bướm để ra tiếp khách vậy. Dáng vẻ lẳng lơ, lý lẽ cùn. Lời nói của ngươi lừa gạt đàn ông thì được, nhưng trước mặt bổn quận chúa mà giả đáng thương, không có cửa đâu. Bổn quận chúa ra lệnh cho ngươi lập tức cởi nó ra. Quận chúa đã mở lời vàng ngọc rồi, ngươi đồ xấu xa này còn không mau cởi ra. Các vị đều là người cao quý, cớ gì cứ bám lấy muội không buông chứ? Ngươi lại dám cãi lời ta, thật to gan. Hôm nay bổn quận chúa sẽ thay tỷ tỷ của ngươi dạy dỗ ngươi một trận. Quận chúa tỷ tỷ, quận chúa đánh ngươi, ngươi còn dám chống trả? Muội đây là đang giúp tỷ mà. Giúp ta? Tứ hoàng tử hôm nay cũng có mặt ở đây, tỷ không sợ có người đem chuyện các người bắt nạt kẻ yếu mách đến tai ngài ấy sao? Như vậy duyên lành của tỷ chẳng phải sẽ mất hết sao? Biết đâu chừng ngài ấy đang ở gần đây mà nghe thấy đấy. Ta đánh chính là người đấy. Quận chúa tỷ tỷ, ở đây đông người phức tạp, e là sẽ làm hỏng danh tiếng của người đấy. Thứ nữ chính là thứ do nô tỳ sinh ra, chủ tử dạy dỗ nô tỳ là lẽ đương nhiên. Ta nghe nói Dương Lục Lang mà quận chúa tỷ tỷ yêu mến hôm nay cũng đến. Thôi vậy, nếu quận chúa và tỷ tỷ không thích ta mặc chiếc áo choàng này, áo choàng này của muội không mặc cũng được. Sớm như vậy đã không xảy ra nhiều chuyện như vậy rồi. Nhị tiểu thư trông như tiên nữ vậy. Đồ tiện nhân, giả vờ nửa ngày dám đùa dẫn bổn quận chúa. Hôm nay là tiệc thọ của tổ phụ, dân nữ chỉ muốn chúc thọ tổ phụ mà thôi. Rốt cuộc là đến chúc thọ hay là đến để quyến rũ nam nhân, ngươi tự mình rõ. Đúng vậy, một thứ nữ như ngươi cũng chỉ có thể đến yến tiệc long trọng này mới có thể quyến rũ được nam nhân thân phận tôn quý, bay lên cành cây hóa thành phượng hoàng. Võ hầu phủ gia phong nghiêm ngặt, phu nhân cũng chưa từng dạy ta phải dựa vào yến tiệc để câu dẫn nam nhân bên ngoài. Ngươi là nói con gái của trưởng công chúa không có giáo dưỡng sao? Lời ta nói không có một câu nào là nói về ngươi. Ngươi vì sao lại nghĩ về ta như vậy chứ? Ngươi đúng là lanh mồm lanh miệng. Ta nói một câu, ngươi có 10 câu. Mặc thành như vậy, ngươi là muốn quyến rũ tứ hoàng tử hay là Dương Việt ca ca của ta? Dưới gầm trời này đâu phải chỉ có hai vị nam nhân này. Được, ngươi không thừa nhận, vậy thì đánh cho đến khi thừa nhận mới thôi. Người đâu, đánh cho ta. Dừng tay. Các người đây là đang làm gì vậy? Dương Việt ca ca, bọn muội đang đùa giỡn thôi. Các tiểu thư các người đùa giỡn đều quá đáng như vậy sao? Mặc dù nói Thiệu gia nhị tiểu thư quả thật có chút ngông cuồng, nhưng cũng có lý có cứ. Hôm nay là thọ thần của lão hầu gia, người nói đánh người là đánh người, đánh còn là cháu gái ruột của lão hầu gia. Chẳng lẽ là muốn làm lão hầu gia khó xử? Dương Việt ca ca nói đúng, muội cũng là nhất thời tức giận đến hồ đồ mới so đo với thứ nữ này. Chúng ta cùng nhau nhập tiệc đi. Lại là hắn, tham kiến hoàng hậu nương nương. Tất cả đứng dậy đi. Hầu gia mời ngồi. Tạ nương nương. Võ hầu phủ là lương tướng khai quốc của triều ta. Đáng tiếc hoàng thượng gần đây thân thể không khỏe, đặc biệt ủy thác bổn cung đến đây chúc mừng hầu gia. Chư vị cứ tận hưởng là được. Tạ hoàng hậu nương nương. Đao tốt, lão hầu gia chinh chiến xa trường, bách chiến bách thắng. Hôm nay là tiệc thọ của lão hầu gia. Bản vương đặc biệt chuẩn bị thanh bảo đao này làm quà mừng, chúc lão hầu gia phúc như Đông Hải, uy vũ như xưa. Tứ điện hạ có lòng rồi, việc tặng đao này e rằng không ổn. Nhị muội, tổ phụ công danh hiển hách,
chiến công lẫy lừng. Tứ hoàng tử đem bảo đao tặng anh hùng. Có gì không ổn chứ? Khanh Nhi đừng giận. Ta thấy thứ muội này của ngươi chỉ muốn thể hiện để người khác chú ý. Đáng tiếc thay, không có não. Phụ thân niệm tình con còn nhỏ, về nhà đóng cửa suy ngẫm đi. Lời nói của một cô nương thẳng thắn bộc trực, bản vương tự nhiên sẽ không để trong lòng. Chỉ là một sự hiểu lầm thôi. Được rồi. Nương nương, hầu ra, vừa rồi Thiệu gia nhị tiểu thư nói không ổn. Tại hạ nghĩ kỹ lại, quả thật không ổn. Hiện nay thiên hạ thái bình, bách tính an cư lạc nghiệp, không còn chiến tranh, mà tứ hoàng tử lại tặng hầu ra một thanh bảo đao. Chẳng lẽ là ngụ ý chiến sự sắp nổi lên? Lời này nói có vài phần đạo lý. Xin tứ điện hạ mang bảo đao về đi. Lão hầu gia, là bản vương đã suy nghĩ không chu toàn. Bản vương lần sau sẽ bù cho ngài một món quà mừng thọ khác. Không sao, lui xuống đi. Vậy tỷ tỷ muốn xem thử nhị muội tặng món đồ chơi kỳ lạ gì? Ta Khanh Nhi, thứ muội này của ngươi trông có vẻ rất nghèo hèn. Ngươi cứ đưa bức tranh thêu của mình ra trước đi, cho mọi người xem đi. Đừng để đồ dơ bẩn của nó làm bẩn mắt bản quận chúa. Xuân Hy, Dương Lục Lang, lui xuống. Thiệu Huyền Khanh, dù ngươi làm gì cũng có Lương thị giúp ngươi biện hộ. Ta giải quyết một tiểu đào, bên cạnh vẫn sẽ có một người khác. Chỉ có nhổ cỏ tận gốc mới có thể chấm dứt vở kịch này. Cái này sao có thể như vậy? Bức tranh thêu này quả nhiên tinh xảo. Nhìn từ xa chính là một bức tranh giang sơn ngàn dặm. Nhìn gần, đây rõ ràng là chữ thọ. Vừa nhìn liền biết đã bỏ không ít công sức. Chắc hẳn là võ hầu phủ dạy dỗ tốt. Đúng vậy, nương nương, nha đầu này ngày thường đã cân cú như vậy. Bản cung vừa hay sắp tổ chức tiệc trà trong cung. Đến lúc đó con và tỷ tỷ của con cùng đến dự tiệc đi. Đa tạ hoàng hậu nương nương ân điển. Chỉ là so với những vinh quang bên ngoài này, dân nữ còn có một thỉnh cầu không phải phép. Ngươi cứ nói xem, khi dân nữ vẽ bức bách thọ đồ này, ngoài tổ phụ ra, dân nữ còn thường xuyên nhớ đến mẫu thân. Mẫu thân của dân nữ mất sớm, may mắn được phu nhân chăm sóc cẩn thận mà lớn lên. Thế nhưng dân nữ thậm chí còn chưa từng thắp một nén hương cho mẫu thân, càng chưa từng nhìn thấy bài vị của mẫu thân. Dân nữ chỉ có một thỉnh cầu, là đưa bài vị của mẫu thân rơi vào từ đường để làm tròn đạo hiếu. Hoàng hậu nương nương minh xét, lời nha đầu này nói không đúng sự thật. Bài vị của Thu thị đó vẫn luôn được thờ phụng trong từ đường. Chỉ là nương nhi tuổi còn nhỏ, chưa vào từ đường được mấy lần mà thôi. Nếu phu nhân đã nói như vậy, vậy Thiệu gia nhị tiểu thư hãy về thắp hương cho mẫu thân thật tử tế đi. Đa tạ hoàng hậu nương nương đã chỉ điểm. Được, chỉ là bản cung không hiểu, đại tiểu thư Thiệu gia tại sao lại tặng cho hầu gia một bức họa Dương Lục Lang làm quà mừng chứ? Chẳng lẽ là nhầm lẫn rồi? Đúng, đây nhất định là Khanh Nhi đã nhầm lẫn. Nhưng tỷ tỷ rõ ràng đã vào vòng tuyển phi của tứ hoàng tử, tại sao trong phòng khuê lại có bức họa của nam nhân khác? Chẳng lẽ tỷ tỷ đã có người trong lòng? Ngươi nói là nàng ta cũng thích Dương Lục Lang sao? Quận chúa, người tuyệt đối đừng nghe nàng ta nói bậy bạ. Khanh Nhi đã là người đã đính hôn rồi. Nhị muội, muội tại sao lại muốn hãm hại tỷ như vậy? Tỷ muội chúng ta đồng lòng, tại sao muội lại phải hại tỷ chứ? Hầu gia, bức họa vừa rồi cũng không tệ, không biết hầu gia có thể nén đau mà nhường lại nó cho ta không? Ngươi, cái tên vô lại này, nói lời bậy bạ gì vậy? Nương nương,
Đây nhất định là hiểu lầm rồi. Khanh Nhi từ nhỏ đã là người hiểu lễ nghi nhất. Câm miệng. Mặt mũi Võ Hầu Phủ đều bị mẫu tử hai người làm mất hết rồi. Mẫu tử hai người, mau cút về. Chép nữ giới 10 lần. Quỳ xuống cho ta. Hầu gia, lão gia chính là Thiệu Vân Lang, và con nha hoàn này đã hãm hại Khanh Nhi. Hầu gia tha mạng. Hầu gia xin tha mạng. Nhị muội, muội ghen tị tỷ tỷ có số mệnh tốt, có thể gả cho người như tứ hoàng tử làm chính phi. Nếu muội muốn làm thiếp, tỷ đây đồng ý với muội là được. Vì sao lại độc ác hãm hại tỷ? Nếu muội thật sự muốn tranh giành, sao lại không tranh lại được với tỷ? Chẳng qua là muội biết, thứ tranh giành đến mức liều mạng sẽ không phải là Lang Quân như ý, mà là rác rưởi. Ngươi hỗn xược, lời này mà truyền ra ngoài là muốn hại mất mạng Võ Hầu Phủ sao? Tỷ tỷ đừng quên, bức tranh theo tỷ dùng để tráo đổi bức tranh Xuân Cung Đồ vẫn còn trong tay muội. Con còn trẻ tuổi như vậy, sao có thể dùng thủ đoạn hèn hạ như thế để hắt nước bẩn lên tỷ tỷ của con chứ? Lão gia, họa hoạn như thế này tuyệt đối không thể ở lại Võ Hầu Phủ được nữa. Nếu các vị vẫn không tin, vậy hãy lấy bức tranh thêu đó ra xem kỹ. Con đã thêu tên mình ở một mặt khác của bức tranh. Nhị muội, muội hãy nhìn kỹ xem. Trên đó thêu không phải là Vân Nương, mà là Vân Lang. Con ơi, con không phải tên là Vân Nương sao? Kiếp trước khi xuất giá mình mới đổi tên, thật không ngờ lại quên mất tên cũ của mình. Vân Nương là nhũ danh mà Di Nương đã đặt cho con từ trước. Phụ thân chưa từng đặt tên cho con. Chữ Lang là do con tự đặt. Nhị tiểu thư là đang coi thường chúng ta là những kẻ ngốc sao? Nếu trên bức tranh đó thêu hai chữ chó lợn, con cũng sẽ nói là do mình tự đặt sao? Người đúng vậy, tổ phụ. Người tuyệt đối đừng bị lời ngon tiếng ngọt của nhị muội lừa gạt. Nàng ta chính là một tên trộm. Không chỉ là bức tranh thêu này, mà cả bộ quần áo này cũng đều là đồ ăn trộm. Vân Nương, con còn gì để nói nữa không? Nếu các người thích bị vả mặt như vậy, vậy con sẽ thỏa mãn. Nếu con làm sai, muốn xử lý như nào tùy các người xử trí. Nhưng nếu con trong sạch, con muốn bọn họ quỳ xuống xin lỗi con. Con ở Võ Hầu Phủ thân phận thấp kém, lời nói không có trọng lượng, chi phí ăn mặc hàng ngày thậm chí còn không bằng nha hoàn của tỷ tỷ. Con nghĩ điểm này chắc hẳn mọi người đều rõ. Tiểu Đao này nương tựa tỷ tỷ, cũng là người dễ thay đổi. Muội đã sớm biết Tiểu Đao muốn trộm bách thọ đồ của muội để tặng cho tỷ tỷ, cho nên bức bách thọ đồ này muội đã vẽ hai bức. Một bức muốn tặng tổ phụ làm quà mừng, bức còn lại thì nhờ Ngô đại phu trong phủ giúp trông coi hộ, để tránh bức tranh thêu này thực sự bị đánh cắp. Có trăm miệng cũng khó biện minh. Gọi Ngô đại phu đến. Tiểu nhân biết lỗi rồi, tiểu nhân không nên tự ý cất giữ đồ của nhị tiểu thư. Đứng dậy đi. Bản hầu gọi ngươi đến đây không phải để trách tội ngươi, chỉ là muốn ngươi làm chứng cho nha đầu Vân Nương. Ngô đại phu vất vả mấy ngày nay, ta không có gì để báo đáp, chỉ có thể đem bức tranh thêu này tặng cho Ngô đại phu. Chuyện này nếu truyền đến tai của hầu gia, lão phu e rằng sẽ gặp họa mất. Vậy chi bằng thế này, ta trước hết giao nó cho ngài, coi như là một tờ giấy nợ. Nếu sau này không có gì để báo đáp, ngài cứ bán nó đi, ta tuyệt đối không kể chuyện này cho bất cứ ai. Thế nào? Được thôi, thiện ý của nhị tiểu thư, lão phu xin nhận. Quả thực là nét chữ của cùng một người. Một người thân là chủ mẫu, mất đi sự công bằng trong việc quản hầu phủ, chỉ lo cho con cái của mình. Một người thân là đích nữ, trong đầu toàn là toàn tính thứ muội, chiếm công lao của người khác, còn muốn dẫm đạp. Thiệu Thừa Đức,
Đây chính là vợ con tốt mà ngươi đã nuôi dạy sao? Bà thật sự đã làm những chuyện này sao? Vốn dĩ ta định nhắm một mắt, mở một mắt mà nhẫn nhịn cho qua, nhưng bây giờ các người chủ động chọc giận ta thì phải trả giá. Ta vừa rồi đã chứng minh sự trong sạch của ta. Bây giờ đến lượt các người quỳ xuống xin lỗi ta rồi. Ngày thường thấy ngươi rụt rè nhút nhát, không ngờ ngươi lại thâm tàng bất lộ đến vậy. Những năm qua ngươi thật sự đã chịu khổ rồi. Đó là do các người không hiểu ta mà thôi. Ngươi tưởng rằng ngươi được hoàng hậu trọng dụng là có thể cậy thế làm càn, là có thể ngồi ngang hàng với ta sao? Không ai muốn ngồi ngang hàng với ngươi. Điều ta muốn là dẫm ngươi dưới chân. Tổ phụ, phụ thân, những năm qua con đối với đứa trẻ này cũng đã tận tình tận nghĩa rồi. Không ngờ nó lại dám trước mặt hoàng hậu nương nương nói chúng con chưa đưa bài vị của di nương nó vào từ đường. Nếu các người hành xử đoan chính thì sao lại không dung thứ cho di nương của ta? Ngươi cái nhiệt chướng này, dừng tay. Gia có gia quy, ngươi lại công khai trách phạt con cái. Gia thể thống gì nữa? Con làm đúng rồi. Sau này nếu có chuyện như vậy nữa, tổ phụ sẽ đứng ra làm chủ cho con. Phụ thân, tổ phụ, con nha đầu hay gây chuyện thị phi này nên bán đi thì bán đi. Những người còn lại, bất kể thân phận, đáng phạt thì cũng phải phạt để chấn chỉnh gia phong. Vân Lang, Lang can tựa Châu Ngọc lại rất hợp với con. Hôm khác tổ phụ sẽ thay con đến nha môn sửa lại tên cho đúng, cứ coi như là món quà đáp lễ cho bức bách thọ đồ của con vậy. Dạ. Quả không hổ danh là đại tiểu thư, người được võ hầu phủ nuôi dạy. Trà này hương thơm thoang thoảng như lan, hương vị đậm đà, không tệ. Tạ nương nương đã khen ngợi. Nhiều giai tham gia tiệc trà này lại thành ra bất công với các tiểu thư khác rồi. Nhiều giai từ nhỏ đã vào cung theo thường mụ mụ học lễ nghi trong cung. Trà nghệ này cũng học được vài phần từ thường mụ mụ. Sao vẫn còn thiếu một chén? Bẩm nương nương, Thiệu gia nhị tiểu thư vẫn chưa pha trà. Hoàng hậu nương nương, nhị muội của thần ngày thường không chịu để mẫu thân dạy dỗ. Pha trà, cắm hoa, những việc tao nhã như thế này hoàn toàn không chịu học. Người có lòng tốt mời nàng ấy đến, nàng ấy thì hay rồi. Làm hỏng hứng thú của người, vẫn mong nương nương thứ lỗi. Đã là tiệc trà thì làm gì có chuyện không pha trà. Không biết cũng không sao, để thường mụ mụ làm mẫu cho con một lần. Con ngay cả thêu thùa cũng học tốt như vậy, kỹ thuật điểm trà này cũng nhất định là nhất điểm tức thông. Quả nhiên là người giỏi có người giỏi hơn. Bổn cung tự cho rằng trong cung này thường mụ mụ là cao thủ pha trà số 1. Không ngờ con, một thứ nữ của võ hầu phủ, kỹ thuật pha trà này lại còn hơn cả thường mụ mụ một bậc. Quả không hổ danh là phong thái. Xuất thân từ võ hầu phủ đều là do chủ mẫu dạy dỗ tốt, không kiêu không nóng, rất tốt. Sau này nếu con có điều gì mong cầu, bổn cung có thể thỏa mãn một tâm nguyện của con. Cứ coi như là
ban thưởng cho con vậy. Tạ hoàng hậu nương nương ân điển. Không thể chỉ một mình ta thưởng trà, còn có những người yêu trà chắc đều đã nóng lòng muốn nếm thử tài nghệ của các con rồi. Hai đứa đều ra đây đi. Tham kiến mẫu hậu. Tứ hoàng tử, sao lại có khăn tay của tiểu thư rơi ra từ trong tay áo của huynh? Trên đó còn thêu chữ Thiệu. Chẳng lẽ là Thiệu gia nhị tiểu thư thèm muốn phu quân của tỷ tỷ mình? Vận mệnh của ta từ yến tiệc mừng thọ của tổ phụ đã thay đổi rồi. Có người bị ta chọc giận đã không giữ được bình tĩnh. Có người vô tình đụng phải muốn hại ta dẫm vào vết xe đổ. Nằm mơ đi. Văn Nhi, nếu con và nhị tiểu thư đôi bên tình nguyện thì nên sớm nói cho bản cung biết mới phải. Tuy nói võ hầu phủ chỉ có Thiệu gia đại tiểu thư được chọn làm phi của con, nhưng việc chị em cùng gả ở triều đại chúng ta cũng không phải là chuyện hiếm lạ gì. Nương nương, võ hầu phủ tuy danh tiếng lẫy lừng, nhưng Thiệu gia nhị tiểu thư rốt cuộc cũng chỉ là thứ nữ, làm sao có thể bước vào cửa của tứ hoàng tử được chứ? Dương Lục Lang, khi nào con lại học được cái lễ giáo đích thứ này vậy? Bản cung thấy nhị tiểu thư này rất vừa ý, vừa rồi cũng đã hứa có thể thỏa mãn một nguyện vọng của nàng. Nếu hai người họ quả thật là chàng có tình, thiếp có ý, vậy bản cung sẽ ban. Hoàng hậu nương nương, chiếc khăn thêu này là do thần tặng cho tứ hoàng tử, không liên quan gì đến nhị muội của thần. Thiệu gia đại tiểu thư, người có biết mình đang nói gì không? Mọi người đều biết người từ nhỏ đã không giỏi nữ công. Mẫu thân ngươi đã cầu xin bản cung phái đi bao nhiêu mụ mụ cũng không thể dạy ngươi được. Chiếc khăn thêu màu sắc thanh nhã, thêu thùa tinh xảo này tuyệt đối không phải công sức ngày một ngày hai. Ngươi làm sao có thể thêu ra được vật tốt như vậy? Nương nương, thần, hoàng hậu nương nương, người không cần làm khó tỷ tỷ. Chiếc khăn thêu này quả thật là do dân nữ thêu. Nhị tiểu thư này dung mạo quả là xinh đẹp, tiếc là một thứ nữ, ở võ hầu phủ không có địa vị gì. Thứ nữ sao xứng làm vương phi của ta? Chiếc khăn thêu này tuy là do dân nữ thêu, nhưng nó quả thật là của tỷ tỷ. Chúng thần từ nhỏ đã tình cảm sâu nặng. Tỷ tỷ là tài nữ nổi tiếng kinh thành, cầm kỳ thi họa cái gì cũng tinh thông, nhưng duy nhất lại không giỏi nữ công. Dân nữ không muốn để cái thứ đồ không đáng giá này làm liên lụy tỷ tỷ, khiến tỷ tỷ bị các quý nhân kinh thành chỉ trỏ. Vì vậy dân nữ đã thêu thêm vài chiếc khăn tay để tỷ tỷ mang theo bên mình. Nương nương nếu không tin, có thể xem mặt sau của khăn tay, liệu có chữ Khanh không? Quả nhiên có chữ Khanh. Hoàng hậu nương nương, người vừa ban cho dân nữ một tâm nguyện. Dân nữ bây giờ xin thực hiện tâm nguyện đó. Xin hoàng hậu nương nương tác thành cho tỷ tỷ của dân nữ và tứ hoàng tử, để hai người vĩnh kết đồng tâm, bạc đầu giai lão. Tiểu thư này vô duyên vô cớ tại sao lại đổi mạnh? Đài Linh Vũ Lân, chúc mừng tiểu thư đã đạt được ước nguyện. Phu nhân biết nhất định sẽ vui mừng cho tiểu thư, đó là lẽ đương nhiên. Tiểu thư thật là hồ đồ. Nếu người vừa rồi nhận, làm sao có thể để đại tiểu thư đạt được ý muốn? Thận trọng lời nói. Duyên phận thế nào sau này sẽ biết. Thiệu gia nhị tiểu thư, ngươi về trước đi. Thiệu gia nhị tiểu thư, ta lại không hề hay biết ngươi còn có tài xem bói nữa. Dương công tử, tuy ta và công tử không có giao thiệp gì, nhưng hôm đó trong tiệc mừng thọ của tổ phụ, công tử đã giúp ta giải vây, ta vô cùng cảm kích. Nhị tiểu thư nói quá rồi, sao có thể nói ta và ngươi không có giao thiệp gì chứ? Ngươi còn nhớ ngày mùng 8 tháng 3 năm Ất Tỵ, ta và ngươi đã từng gặp nhau không? Đây là ngày đại hôn kiếp trước của ta
Sao hắn lại biết được? Ngươi, ta đã trở lại rồi. Xem ra Dương công tử đã sớm nhận ra ta rồi. Ta biết ngươi lòng dạ rắn rết, vốn dĩ muốn tránh xa cô, nhưng nghĩ lại, chúng ta có chung một kẻ thù, tại sao không thể liên thủ? Như vậy chắc chắn có thể báo thù rửa hận nhanh hơn. Kẻ thù chung. Kiếp trước Dương gia ta cả nhà đều tử trận nơi xa trường, bên ngoài là vì nước hy sinh, thực chất là công cao át chủ, đã trúng kế của Châu Triều Văn, khiến cho linh hồn của ta không có nơi nương tựa, phiêu dạt khắp nơi. Đừng, huynh nói xem chúng ta như vậy, nếu bị người Dương gia phát hiện thì phải làm sao đây? Dương gia bây giờ chỉ còn lại một bà lão thôi. Hơn nữa, muội còn có trưởng công chúa và thái tử chống lưng nữa mà. Muội ở cái tuổi xuân sắc như hoa thế này, thật sự cam tâm vì hắn mà thủ tiết cả đời sao? Ta mới không muốn đâu. Thì ra kiếp trước Trấn Quốc tướng quân phủ cả nhà tử trận cũng là bị Châu Triều Văn hãm hại. Vậy nên Dương công tử là muốn tìm ta liên minh. Chúng ta vốn dĩ là người cùng chung con đường, cùng có lợi, không phải tốt hơn sao? Ta bây giờ chẳng qua chỉ là thứ nữ của Thiệu gia. Công tử muốn ta giúp thì ngài phải giúp ta trước đã. Ngươi muốn ta giúp ngươi làm gì? Tỷ tỷ của ta rất khó đối phó, vẫn xin Dương công tử giúp ta bày một cục diện. Dương Việt ca ca, thì ra huynh ở đây. Bản quận chúa tìm huynh đã lâu rồi. Thiệu gia nhị tiểu thư cũng ở đây sao? Cô nam quả nữ ở cùng một chỗ thế này, chẳng lẽ không sợ mất thanh danh sao? Ý của quận chúa là muốn ta đi, rồi quận chúa và Dương công tử, cô nam quả nữ ở cùng một chỗ sao? Ta nói khi nào? Ngươi tìm ta làm gì? Ta chỉ muốn hỏi một câu. Phủ trưởng công chúa sẽ tổ chức tiệc thưởng hoa, ta không đi, vì sao? Ta là kẻ chỉ biết múa đao múa thương, lại không phải là văn nhân mặc khách, đi tiệc thưởng hoa góp vui làm gì? Vậy còn đại hội tỷ võ thì sao? Mẫu phi đã nói, nếu ta đồng ý, có thể vì ta mà tổ chức tỷ võ triều thân. Dương Việt ca ca lợi hại như vậy, nhất định có thể giành được vị trí đầu bảng. Không đi. Huynh không muốn cưới ta. Nếu là võ hầu phủ tổ chức yến tiệc, huynh có phải sẽ nể mặt mà đi không? Có thể xem xét. Ta biết ngay mà. Người biết cái gì? Thiệu gia nhị tiểu thư bỏ qua tứ hoàng tử, nhất định là đã thừa hưởng bản lĩnh hồ ly của mẫu thân nàng ta, sớm đã bám víu lấy Dương Việt ca ca rồi chứ gì. Quận chúa, người nghĩ ai cũng giống người mà không biết xấu hổ, quấn lấy Dương công tử không buông, làm cho cả kinh thành đều biết sao? Người đã biết thì nên sớm từ bỏ ý định này đi. Một thứ nữ còn vọng tưởng một bước lên trời, ta thấy người nên từ bỏ là ngươi mới đúng. Dương gia ta đời đời trung lương, ta thà cả đời không cưới vợ cũng sẽ không cưới cô, một kẻ vô đức như vậy. Huynh vậy mà vì một thứ nữ mà trách mắng ta. Dương Lục Lang, huynh sẽ hối hận. Thiệu Vân Lang từ khi nào lại thân thiết với Dương tướng quân như vậy, khiến hắn lần nào cũng giúp nàng ta? Nhà đầu khốn kiếp này thật sự không đơn giản. Quan Âm Điện, đây là Tứ điện hạ phải không? Tứ điện hạ và Dương Lục Lang đều không nói chuyện với nhau, xem ra là thật rồi, vì bức họa kia mà cãi nhau. Dương Lục Lang, điện hạ, thần đang định tìm ngài đây. Chẳng phải là trùng hợp sao? Cách đây không lâu đã xảy ra một sự hiểu lầm lớn. Bản điện hạ cũng không phải người lòng dạ hẹp hòi, vẫn luôn muốn tìm người nói rõ ràng, nhưng bây giờ mới tìm được cơ hội. Nếu không biết kiếp trước ngươi đã đối phó với Dương gia như thế nào, ta thật sự sẽ bị ngươi lừa gạt. Nếu không phải vì binh quyền của Dương gia, đường tứ hoàng tử sao lại hạ mình đến tìm ta cầu hòa? Điện hạ, thần cũng có ý này. Thần đặc biệt sai người chuẩn bị ở hậu viện mấy vỏ rượu ngon, chúng ta cùng uống một trận sảng khoái nhé. Vẫn là ngươi có lòng. Lối này, mời. Thiệu Uyển Khanh, nàng ta đến làm gì? Chẳng lẽ điện hạ? The film was translated and narrated by M Media. Tiểu Dương,
Tiểu thư, mọi thứ đã chuẩn bị xong rồi. Hai chúng ta phải nhanh lên một chút, phải ra tay trước nhị tiểu thư. Điện hạ. Ai vậy? Điện hạ, muội là Khanh Nhi đây, ngủ ở đây không thoải mái chút nào. Muội đỡ huynh đến chỗ khác nghỉ ngơi. Dương Việt ca ca. Tứ biểu ca. Điện hạ, đến đây, uống tiếp đi. Dương Việt ca ca, huynh uống đủ nhiều rồi đấy. Thế này nhé, chi bằng ta đỡ huynh về phòng trước. Đợi khi huynh tỉnh rượu, bản quận chúa sẽ cùng huynh uống, được không? Tiểu thư, trong phòng lại có thắp hương mê tình. Quận chúa đi chuyến này, e rằng sẽ mất thân. Nếu chúng ta lên ngăn cản, chẳng phải mọi chuyện sẽ bại lộ sao? Lần này vừa đúng lúc, thanh toàn cho bọn họ. Sau này quận chúa cảm ơn chúng ta còn không kịp ấy. Nhu giai quận chúa. Hét cái gì thế? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Kẻ nào dám động đến bản quận chúa? Kẻ nào cả gan như vậy, dám xâm phạm quận chúa? Đó hình như là Triệu công tử. Hoàng hậu tha mạng, quận chúa tha mạng, tiểu nhân không biết gì cả. Trong sạch của quận chúa đã không còn. Triệu công tử nói như vậy là không muốn chịu trách nhiệm sao? Dương Lục Lang, mọi chuyện không phải như huynh nghĩ đâu. Kiếp trước Nhu giai quận chúa thông gian với Triệu công tử, kiếp này hắn phá hoại kế hoạch của ta, thanh toàn cho bọn họ, xen vào cuộc báo thù của ta. Thật sự đã xem thường hắn ta rồi. Mẫu hậu, chuyện này vẫn nên thông báo trước cho phủ trưởng công chúa rồi hãy bàn bạc. Còn thông báo gì nữa? Ván đã đóng thuyền. Phương pháp tốt nhất hiện giờ chính là mau chóng để Triệu gia cưới quận chúa bằng tam môi lục xính, đón vào cửa. Con không muốn. Chuyện này không cho phép ngươi phản kháng. Là ngươi hãm hại ta. Ta muốn lấy mạng ngươi, bắt quận chúa lại. Hoàng hậu nương nương cứu mạng, dù thần có ăn gan hùm mật báo cũng không dám động đến quận chúa đâu. Ai cho ngươi vào đây? Ngươi nhất định là cùng với tên họ Triệu này thông đồng với nhau, không phải ta. Ta cũng không biết tại sao lại trở nên như thế này. Không phải ngươi thì còn ai nữa? Sao nàng ta cũng đi theo? Chẳng lẽ tất cả chuyện này đều là cái bẫy do nàng ta giăng ra? Là nàng ta, Thiệu Vân Lang. Đủ rồi. Đường đường là một quận chúa, lại vì một nam nhân mà đòi từ bỏ tính mạng, đưa quận chúa về phủ trưởng công chúa. Chuyện ngày hôm nay không được phép truyền ra ngoài. Ta không muốn, ta mất mạng cũng không cả. Có người hãm hại ta, ta nhất định sẽ đào kẻ hãm hại ta ra, sẽ thành vạn đoạn. Buông ta ra. Ngươi hạ thuốc ta, hủy hoại sự trong sạch của ta, hại ta phải hạ mình lấy kẻ không xứng. Ta muốn ngươi phải đền mạng cho ta. Không phải ta làm, là Thiệu Vân Lang làm. Tỷ tỷ tỉnh rồi. Nào, mau uống thuốc đi, đừng chạm vào ta. Ai biết ngươi có phải là đã bỏ độc vào trong đó không? Đây là muội đích thân đi cầu thuốc từ tổ phụ đó. Chẳng lẽ tổ phụ sẽ hại tỷ tỷ sao? Xuân Hy, hôm nay là ngày gì? Phủ trưởng công chúa và Triệu phủ có phải sắp có hỷ sự rồi không? Cái này nói đi chứ. Tỷ tỷ, lời này tuyệt đối không thể để người ngoài nghe thấy. Đây đâu phải là hỷ sự chứ, mà là tang sự. Tang sự. Hôm nay vốn dĩ là ngày hai nhà kết thân, nhưng Triệu công tử đêm qua đột nhiên bị phát hiện mất mạng bất đắc kỳ tử trong phủ. Triệu phu nhân khóc lóc om sòm, nhất quyết nói là quận chúa đã hại con trai bà ta, náo loạn đòi quận chúa phải kết minh hôn với con trai bà ta. Vậy quận chúa chẳng phải nửa đời sau đều phải thủ tiết sao? Điều đó chưa chắc. Trưởng công chúa đã kéo quận chúa vào cung chịu tội rồi. Dù người có quan tâm đến thể diện và danh tiếng đến mấy, cũng tuyệt đối sẽ không để con gái ruột của mình phải đánh đổi nửa đời sau đâu. Tỷ phải trốn kỹ vào. Tuyệt đối đừng để rơi vào kết cục giống Triệu công tử nhé. Nếu không, cho dù tứ điện hạ có đến cũng không cứu được tỷ đâu. Ngươi có ý gì? Ngươi có phải đã nói gì với tứ điện hạ rồi không? Thiệu Vân Lang, ngươi đứng lại cho ta. Xuân Hy, đi lấy giấy bút cho ta.
Không đúng. Nếu tứ điện hạ thật sự biết được điều gì đó, nhất định sẽ có tin tức truyền ra. Nàng ta đang lừa ta. Xuân Hy, nửa đêm canh ba còn ồn ào, không để bản tiểu thư nghỉ ngơi, còn có quy củ hay không? Tứ điện hạ, sao ngài lại đến? Không phải nàng viết thư nói mình bị người khác hãm hại, hẹn ta đến nói chuyện chi tiết sao? Rốt cuộc là có chuyện gì? Thật không dám giấu giếm. Khanh Nhi hôm nay không cẩn thận, đã vô tình phát hiện ra nhị muội của ta hãm hại Nhu giai quận chúa thất thân. Hiện giờ lại xảy ra án mạng. Khanh Nhi thật sự rất lo lắng. Nếu như cứ tiếp tục ở lại Võ Hầu phủ, e rằng sẽ bị nàng ta ám hại mất. Nàng có bằng chứng không? Tứ điện hạ đây là đang nghi ngờ. Khanh Nhi nói dối sao? Nàng ta mọi mặt đều không bằng muội, muội vô duyên vô cớ, tại sao phải hãm hại nàng ta? Điện hạ, nhị muội được hoàng hậu sủng ái, ngay cả tổ phụ bây giờ cũng thiên vị nàng ta. Khanh Nhi chỉ còn có ngài thôi. Tiểu thư, đêm khuya sương lạnh, chúng ta mau chóng quay về thôi. Phu nhân mà nhìn thấy lại sẽ trách phạt tiểu thư mất. Nếu chúng ta đi về, ai sẽ giúp tỷ tỷ và tứ điện hạ thành chuyện tốt đây? Tiểu thư là đang nói tứ điện hạ lúc này đang ở trong phòng sao? Nô tỳ sẽ đi bẩm báo lão hầu ra ngay. Khoan đã, đừng đi vội. Tiểu thư, vội gì chứ? Chuyện nam nữ này có lần một ắt có lần hai. Chúng ta còn có ngày sau. Phu nhân, tên tiểu tặc đó dáng vẻ cao lớn, thân thủ bất phàm, trông như là một nam nhân. Người vẫn nên dẫn người qua đó xem thử đi. Võ Hầu phủ này canh gác nghiêm ngặt, người chắc chắn không nhìn nhầm chứ? Phu nhân, thật không dám giấu giếm. Nô tỳ nghi ngờ nam nhân đó là đến tìm nhị tiểu thư tư tình. Nô tỳ thật sự sợ nhị tiểu thư sai càng thêm sai, nên mới đến tìm người bẩm báo. Cái gì? Vương Mụ Mụ dẫn theo hộ vệ của Võ Hầu phủ đi bắt tại trận con nha đầu hư hỏng đó và tên tiểu tặc kia cho ta. Đúng rồi, lập tức thông báo cho lão gia và hầu gia. Ta nhất định phải cho bọn họ xem bộ mặt thật của con tiện nhân này. Đều là do thiếp quản giáo không nghiêm, lại để Vân Lang làm ra chuyện xấu hổ như vậy. Đợi Vân Lang và tên tiểu tặc kia bị bắt được, nhất định phải cho nàng ta một bài học mới được. Theo con thấy, phụ thân chính là bị dáng vẻ ngoan ngoãn ngày thường đó của Vân Lang lừa thảm rồi. Rốt cuộc thì cũng chỉ là một thiếu nữ không biết trời cao đất dày, làm sao sánh bằng Khanh Nhi của chúng ta chứ? Bà nói ít thôi, không thấy phụ thân đang phiền lòng sao? Không hay rồi. Sao vậy? Là để tên tiểu tặc kia chạy thoát rồi sao? Bắt thì đã bắt được rồi, nhưng mà không phải ở trong viện của nhị tiểu thư, mà là ở chỗ đại tiểu thư. Cái gì? Hầu gia, lão gia, Khanh Nhi nhất định là bị oan uổng. Tên tiểu tặc đó rốt cuộc là ai? Sao dám làm càn đến trên đầu Khanh Nhi của ta chứ? Là tứ hoàng tử. Hầu gia, ngài xem nô tỳ có nên thả người ra trước không? Chẳng lẽ Võ Hầu phủ chúng ta có thể giam giữ người của hoàng gia sao? Đi, gọi hai nha đầu kia đến đây hết. Vâng. Tỷ sao vậy? Sao lại khóc thảm thiết như vậy? Cha, hay là con đưa cha về trước? Chuyện của Khanh Nhi, con sẽ đích thân gian dạy nó. Người trẻ tuổi gan lớn phóng túng. Khanh Nhi và tứ điện hạ hôn ước đã định rồi. Qua lại riêng tư cũng không phải chuyện gì hiếm lạ, chỉ là ngàn lần không nên vạn lần không nên.
Hắn không nên dùng loại hành vi tiểu nhân xông vào võ hầu phủ của chúng ta, chiếm đoạt sự trong sạch của Khanh Nhi. Khanh Nhi từ nhỏ đã là người hiểu lễ nghĩa và quy củ nhất, tuyệt đối sẽ không làm ra chuyện hồ đồ như vậy. Khanh Nhi, con nói gì đi chứ? Mẫu thân, con của ta, con sao vậy? Người đâu rồi? Mau đi gọi đại phu trong phủ đến đây. The film was translated and narrated by Đại tiểu thư dường như là Mạch Hỉ. Người nói bậy bạ gì đó, sao có thể như vậy được? Đúng vậy, Ngô đại phu, tỷ tỷ của ta còn chưa xuất giá mà, làm sao có thể mang thai được? Còn tiện tỷ kia, thành thật khai ra, tứ điện hạ rốt cuộc có khinh bạc đại tiểu thư hay không? Hắn làm sao dám? Phu nhân thứ tội, là nô tỳ không chăm sóc tốt cho tiểu thư. Một tiểu nha đầu làm sao quản được chuyện của chủ tử? Một bàn tay vỗ không kêu. Muốn trách thì trách Khanh Nhi không biết liêm sỉ, tự gánh lấy hậu quả đi. Mẹ hiền sinh con hư, bà nhìn nó bây giờ xem, còn chút nào dáng vẻ khuê nữ nhà quyền quý nữa không? Nhu giai quận chúa vẫn chưa đủ để các người rút ra bài học sao? Những hạ nhân kia nói ra nói vào, nếu tin tức này bị lộ ra ngoài, mặt mũi của võ hầu phủ sẽ biết giấu vào đâu? Phụ thân, con biết mình sai rồi. Tổ phụ, con biết mình sai rồi, xin tổ phụ hãy giúp con. Lão gia, Khanh Nhi và tứ điện hạ đã có hôn ước từ sớm. Nếu như có thể đẩy nhanh hôn sự này, không chỉ có thể cứu vãn danh tiếng của Khanh Nhi, mà đối với võ hầu phủ cũng là một lợi ích lớn. Hơn nữa, danh tiếng của con cái võ hầu phủ vốn là vinh cùng vinh, nhục thì cùng nhục. Vân Lang chẳng phải cũng chưa xuất giá sao? Con đang lấy Lang Nhi để uy hiếp bổn hầu, để bổn hầu phải vứt bỏ thể diện già nua này, đến phủ tứ hoàng tử để đòi một lời giải thích. Con chỉ là nói thật mà thôi. Tổ phụ không cần vì con mà khó xử, danh dự chỉ là vật ngoài thân. Hơn nữa, những lời khó nghe bao năm nay con đã nghe đủ rồi. Con không coi trọng những thứ này. Hơn nữa, con cũng không trông mong họ có thể gả con vào một gia đình tốt nào. Con bé này nói nghe dễ dàng thật đấy. Tội danh tư thông với nam nhân bên ngoài này đặt lên người con có vui lòng không? Con đương nhiên vui lòng. Chỉ là nếu cứ chuyển ra như vậy, tứ điện hạ sẽ không thể không cưới con vào cửa. Đại tỷ đối với tứ hoàng tử lại si tình đến vậy, chỉ là không biết đại tỷ người có vui lòng không? Ngươi nghiệt chướng do đại tiểu thư gây ra, lại đề nghị tiểu thư đi gánh chịu. Con vậy mà cũng nghĩ ra được nữa. Thôi được rồi, đi một chuyến thì đi một chuyến vậy. Nói ra ngoài, rốt cuộc vẫn là làm mất mặt mũi của võ hầu phủ. Khanh Nhi, còn không mau tạ ơn tổ phụ. Con tạ ơn tổ phụ. Vân Lang, tổ phụ, tương lai của con rốt cuộc có tính toán gì? Tổ phụ đã già rồi, chỉ sợ nhiều chuyện sau này chưa chắc đã có thể làm chủ cho con được. Tổ phụ yên tâm, Vân Lang không phải là quả hồng mềm mặc người trà đạp. Ta biết con là một đứa trẻ có chủ kiến, chỉ là con còn nhỏ, đôi khi cũng phải học cách dựa dẫm vào người khác. Con đã tự lập từ lâu rồi, sớm đã quên mất cảm giác dựa dẫm vào người khác rồi. Tổ phụ, vì sao tổ phụ lại đối xử với con tốt đến vậy? Bởi vì con giống tổ mẫu nhất. Tổ mẫu con cũng là người không chịu thua, không chịu khuất phục. Đáng tiếc ta chinh chiến nhiều năm,
nàng lại bị hoàng thượng giam hãm trong mảnh đất kinh thành nhỏ bé này. Nếu con có thể sống tự do tự tại, tổ phụ tự nhiên sẽ vui mừng cho con. Translated and narrated by M Media. Tổ phụ. Tổ phụ, người yên tâm, Vân Lang đời này nhất định sẽ không phụ lòng kỳ vọng của người. Tên vô lại nhà ngươi, dám tự tiện xông vào viện của tiểu thư. Dương công tử, ngươi lại đang bày trò gì vậy? Đương nhiên là có chính sự đến tìm ngươi bàn bạc đây. Ai lại làm chính sự như kẻ trộm vậy chứ? Cô nương nhà các ngươi bình thường sống ẩn giật ít ra ngoài, ta lại là nam nhân thường ở bên ngoài, đương nhiên chỉ có cách này để tìm nàng ta. Đừng nói nhảm nữa, nói mau, tìm ta bàn bạc chuyện gì? Ngươi thông minh như vậy, thử đoán xem. Ngươi và Châu Triều Văn sau khi trở mặt, chắc hẳn có người đã dục dịch hành động rồi nhỉ? Trả lời đúng rồi. Các ngươi chắc chắn có một bóng đen lẻn vào trong. Vâng. Còn nha đầu hư hỏng, lần này cá trong chậu, ta xem ngươi chạy đi đâu. Có người đến rồi, mau trốn đi. Ngươi bình thường ở nơi rách nát này, đến đồ đạc cũng chẳng có mấy món, ta trốn vào đâu đây? Đừng nói nhảm, nếu bị người khác phát hiện, ta sẽ cho ngươi làm thái giám tự chứng minh sự trong sạch. The film was Ngươi đúng là một độc phụ mà. translated and narrated by M Media. Ngươi làm gì vậy? Đi. Tiểu thư. Con nha đầu khốn kiếp này rõ ràng đang ở trong phòng mà mãi không mở cửa. Chẳng lẽ thật sự bị Khanh Nhi nói trúng rồi? Phu nhân, sao chỉ có một mình ngươi ở đây? Chủ tử của ngươi đâu? Bẩm phu nhân, vừa rồi tiểu thư không cẩn thận bị nước trà làm bẩn y phục, bây giờ đang tắm rửa. Đại phu nhân, người sao lại đến đây? Nghe nha hoàn trực đêm nói trong viện của con có động tĩnh, e là có kẻ nào đó đã lẻn vào, cho nên ta đặc biệt đến xem xét. Đã để đại phu nhân lo lắng rồi. Lăng Nhi đã rút kinh nghiệm từ bài học của tỷ tỷ. Ở đây không có gì cả. Khanh Nhi tuy hồ đồ, nhưng rốt cuộc cũng đã gả cho tứ hoàng tử. Đúng rồi, hôm qua có một phu nhân nói với ta muốn cầu thân với con, nhưng con trai của bà ta đã bệnh sắp mất mạng rồi. Nếu ta đồng ý thì mới thật sự mang tiếng khắc nghiệt với thứ nữ. Vậy thì thật đáng tiếc. Nếu có thể sớm một chút trở thành quả phụ, sống bầu bạn với đèn xanh, thì cũng tốt hơn là vì tiền đồ của võ hầu phủ bị người ta đưa đến nhà quyền quý làm thiếp. Một thứ đồ chơi sinh ra một con nha đầu khốn kiếp này, không làm thiếp còn muốn làm gì nữa? Si tâm vọng tưởng. Người thật sự định gả cho cái tên bị bệnh đó làm quả phụ sao? Trong mắt thế nhân, nữ tử đều phải gả chồng. Ta khó khăn lắm mới tìm được một cơ hội làm quả phụ. Cớ gì ta phải như kiếp trước vậy lao đầu vào vũng lầy chứ? Nếu người không có mong cầu tình trạng ý thiếp, vậy tại sao không tìm một người có chung lợi ích, mỗi người lấy thứ mình cần? Ví dụ như ta đây. Người vừa mới nói ta là độc phụ. Sao vậy? Người lại thích kiểu này sao?
Người sao vậy? Không đúng. Hương này không ổn. Thủ đoạn của Thiệu phu nhân này thật sự quá hèn hạ. Ngươi mau rời khỏi đây. Ta một mình ở lại là được. Ta đi rồi ngươi làm sao? Ngươi ở lại đây, ta mới càng nguy hiểm hơn chứ. Ngươi đừng nổi giận. Ta quên nói cho ngươi biết rồi. Hương này là chuyên dùng để đối phó cao thủ. Xong rồi. Lần này thật sự phải chịu thua rồi. Yên tâm, ta sẽ không. Nắm chặt. Ngươi biết phải làm gì rồi đó. Ngươi điên rồi. Ngươi không phải còn muốn gả chồng sao? Dương Việt, Thiệu Vân Lang, ta đã giúp ngươi một việc lớn như vậy, có phải nên lấy chút lợi lộc không? Lang Nhi, con không sao chứ? Đây không phải Dương Việt, Dương Lục Lang sao? Sao hắn lại ở đây? Dao của Nhị tiểu thư vẫn còn cắm trên người Dương công tử. Chẳng lẽ là hắn ép buộc không thành, bị Nhị tiểu thư đâm bị thương sao? Tất cả im miệng cho ta. Chuyện hôm nay không được truyền ra ngoài. Nói nhiều rồi, kẻ ngoài sẽ nghĩ thế nào về võ hầu phủ của chúng ta? Vâng, trên đời không có bức tường nào không lọt gió. Nếu không muốn chuyện này bại lộ, chi bằng chúng ta trực tiếp bẩm báo lên nha môn, chứng minh sự trong sạch của ta và Dương công tử. Con điên rồi. Nếu chuyện này mà náo đến nha môn, chẳng phải sẽ làm cho cả thành xôn xao sao? Đây không phải là điều trong lòng đại phu nhân vẫn mong đợi sao? Con đang nói bậy bạ gì vậy? Ta thân là chủ mẫu, sao có thể mong con hủy hoại danh tiếng của võ hầu phủ? Dương Việt, mau đi mời đại phu đến. Nếu Dương tướng quân uy danh lẫy lừng mất mạng ở võ hầu phủ, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng nổi. Các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau làm theo lời Lang Nhi nói. Vâng. Khoan đã. Hai người giúp Nhị tiểu thư dọn dẹp đồ vật bị đổ trên đất sạch sẽ rồi hãy đi. Vâng. Lần này đến lượt người đấy, Thiệu Vân Lang. Người giả vờ. Dương Lục Lang này cũng không biết từ đâu chui ra. Cô nam quả nữ ở chung khuê phòng, may mà không xảy ra chuyện gì, bằng không tên háo sắc này e là sẽ cưỡng ép cưới. Lang Nhi, câm miệng. Dương gia đời đời làm tướng, sao có thể để một người như bà nói ra nói vào? Lang Nhi được hắn để mắt tới là phúc khí của nó. Vâng, chỉ là nghe nói người này thường lui tới trốn lầu xanh. Nhưng Lang Nhi là một thiếu nữ, nếu có thể gả đi cũng xem như là trèo cao rồi. Dương Lục Lang dù có vạn phần không tốt, cũng tuyệt đối sẽ không làm ra hành vi tiểu nhân như vậy. Nhị tiểu thư hẳn là đã trúng độc hương gây ảo giác. May mắn là được chữa trị kịp thời, độc tố trong cơ thể đều đã được bài trừ, bây giờ đã hồi phục bình thường rồi. Sao lại xuất hiện loại độc như thế này? Độc này đương nhiên sẽ không vô duyên vô cớ xuất hiện trong phòng con, mà là có người tâm tư bất chính, muốn hãm hại con và Dương Lục Lang. Đại phu nhân, vì sao từ khi người xuất hiện, con và hắn lại trúng độc hương này? Vô lễ. Cho dù ta có ý đồ bất chính, nếu không phải hai người đã sớm tư thông với nhau, ta làm sao có thể có cơ hội lợi dụng? Được, vậy thì lấy bột hương để Ngô đại phu xem qua đi. Nhưng mà nô tỳ đã dọn dẹp lư hương rồi, bột hương e là đã sớm không tìm lại được nữa rồi. Phu nhân tưởng mất chứng cứ thì không có cách nào xác nhận tội danh của phu nhân sao? Nghĩ hay thật đấy.
Hầu ra, đây chính là bột hương đã đốt trong khuê phòng của nhị tiểu thư. Hầu ra, hắn ta đang lừa người. Ngay khi sự việc xảy ra, người đã ngất lịm đi. Khi người tỉnh lại, lư hương đó đã được dọn dẹp sạch sẽ. Xin hỏi bột hương trong lời Dương công tử lại từ đâu mà có? Đương nhiên là lúc phu nhân không đề phòng, ta đã giữ lại. Hơn nữa theo ta được biết, mối quan hệ giữa nhị tiểu thư và Thiệu phu nhân không hề thân thiết, thậm chí có thể dùng từ đối đầu để hình dung. Nếu không phải Thiệu phu nhân có tật giật mình, lại làm sao có thể sai người hầu lập tức dọn dẹp sạch sẽ bột hương này? Khi Khanh Nhi còn ở đây, ta đối với Lang Nhi đương nhiên có chỗ chưa chu đáo, nhưng giờ ta muốn đối xử tốt với nó hơn, lại thành ra là có lỗi lầm. Đúng là lòng tốt bị coi như kẻ xấu. Được, vậy thì đa tạ đại phu nhân đã hào phóng giúp đỡ. Tổ phụ, khi con còn nhỏ thể chất yếu ớt, những loại hương liệu con dùng, ngoài những loại thường dùng trong phủ đó, còn thêm vào mấy loại dược liệu nữa. Tổ phụ có thể cho Ngô đại phu xem xét kỹ lưỡng. Bột hương trong tay Dương công tử có phải là lấy từ lư hương của con? Trong đó liệu có phải có người đã động tay động chân không? Bẩm hầu ra, đây quả thực là hương liệu được dùng trong viện của nhị tiểu thư. Bột trắng được trộn lẫn trong này chính là loại độc hương mà ta vừa nói. Thật vô lý. Lương thị, ngươi đường đường là chủ mẫu, lại dám hãm hại tiểu bối trong nhà. Đáng tội gì đây? Hầu ra, con bị oan mà. Con chỉ nghi ngờ Dương công tử này giở trò, nên mới nói thêm vài câu. Dựa vào đâu mà nói độc hương đó là do con bỏ vào chứ? Đến nước này rồi, đại phu nhân vẫn không biết hối cải. Vậy thì đừng trách con phải nhắc lại chuyện cũ. Kế sách tương tự người đã dùng không chỉ một lần. Năm đó di nương của con bị phụ thân làm ô uế trong sạch, buộc phải làm thiếp, chính là người đã dùng độc hương đó. Các người đừng nghe nó nói bậy. Thiếp một lòng với lão gia, sao có thể dùng thủ đoạn như vậy để lão gia cưỡng ép nạp thiếp chứ? Đó là vì người muốn trả thù ông ấy. Sau khi phụ thân kết hôn với người, thường xuyên ra ngoài chơi hoa ghẹo bướm. Lúc đó đúng vào thời điểm quan trọng, phụ thân được thăng chức. Người vốn muốn trừng phạt ông ấy, nhưng không ngờ lại gây ra rắc rối, còn làm mọi chuyện càng lúc càng lớn. Thậm chí cuối cùng phụ thân còn bị giáng chức. May mắn thay, phụ thân vì vụ bê bối này không những thu lại lòng dạ, mà sau khi cưỡng ép cưới di nương của con cũng không còn sủng ái người nữa, để người ở trong võ hầu phủ này tung hoành mười mấy năm, lừa dối ông ấy. Đây không phải sự thật. Thiệu Vân Lang, những chuyện này khi xảy ra, ngươi còn chưa ra đời. Ngươi bây giờ chỉ dựa vài lời đã muốn đổ hết tội lỗi lên đầu ta. Ngươi nằm mơ đi. Lang Nhi, tổ phụ hỏi con, đầu đuôi câu chuyện này con biết được bằng cách nào? Kiếp trước mình gả cho Châu Triều Văn, được phong làm phi tần, điều tra rõ ràng cũng không phải chuyện khó. Nhưng bây giờ những chuyện này đều là di nương của con đã kể cho con. Năm đó mọi người đều nghĩ là phụ thân say rượu ép buộc bà ấy. Di nương của con tuy sớm đã nghi ngờ, nhưng lại không dám nói gì khác. Cho đến tận hôm nay, đại phu nhân dùng cùng một phương pháp vu khống con mới nhớ ra lời mẫu thân nói tuyệt đối không phải vô căn cứ. Hơn nữa, võ nghệ của người sau khi trúng hương này càng cao cường thì sẽ phát tác càng nhanh. Thiệu thị lang, ngài có thể nghĩ xem chuyện năm đó liệu có điểm đáng ngờ nào không? Lương thị, bà dám lừa ta? Lão gia, xin nghe thiếp giải thích. Lão gia, bà không cần nói nhiều. Ta và bà tình nghĩa phu thê đã cạn. Nếu không phải vì bà, hoàng thượng cũng sẽ không để tâm chuyện này, khiến ta nhiều năm không thể thăng quan. Lão gia, không phải như vậy đâu. Từ nay về sau, đừng để ta nhìn thấy bà trong phủ nữa. Lão gia, người đâu? Lão gia, đưa Lương thị đến biệt viện ngoại thành. Không có sự cho phép của ta, không được tự ý trở về phủ. Thiệu Thừa Đức, thiếp cứ ngỡ ngài đối với thiếp tình sâu nghĩa nặng,
Ngoài chuyện này ra, thiếp chưa từng hổ thẹn với người. Ngài vì sao lại đối xử với thiếp như vậy? Đưa đi. Thiệu Thừa Đức. Lang Nhi. Dương Lục Lang. Bản hầu có lời muốn nói riêng với hai đứa. Dương Việt, ngươi nói xem, ngươi nửa đêm tự tiện xông vào Võ Hầu phủ, còn xuất hiện trong phòng tắm của Lang Nhi. Rốt cuộc ngươi có ý đồ gì? Lang Nhi, con nói xem. Con và Dương công tử, con, hầu gia, là con yêu mến. Nhị tiểu thư nhất thời xúc động, suýt nữa gây ra đại họa. Xin hầu gia trừng phạt. Bản hầu đáng lẽ phải nghiêm khắc trừng phạt ngươi một trận. Bản thân là kẻ ong bướm lả lơi thì đừng trêu chọc tiểu thư nhà lành. Con, những chuyện đó đều là của trước, những năm trước rồi. Bây giờ con sớm đã biết lỗi và sửa đổi rồi. Nam nữ thân cận có rất nhiều lễ tiết cần chú ý. Nếu ngươi thật lòng muốn đính hôn với Lang Nhi thì hãy mang thành ý của ngươi đến. Nếu chỉ là hiểu lầm, lo lắng con bé vì chuyện đêm nay không thể gả cho người khác, thì hãy bỏ ngay ý nghĩ hoang đường đó đi. Có bản hầu ở đây, con bé không cần ngươi. Hầu gia, con đã nghĩ kỹ rồi. Ngày mai con sẽ mang sính lễ đến cầu hôn nhị tiểu thư. Lang Nhi, con nghĩ sao? Lang Nhi hoàn toàn nghe theo lời tổ phụ. Này, uống thêm một ly nữa đi. Này, không uống đâu. Một khắc xuân tiêu đáng ngàn vàng. Các người đó không hiểu gì cả. Từ biệt rồi, nhớ tương phùng. Hồn mộng bao lần cùng quân chung. Đêm nay ngọn đèn bạc chiếu soi bóng hình, vẫn sợ tương phùng là trong mộng. Vân Lang cảm ơn nàng. Thiệu Vân Lang, ta đây. Phu quân, ngươi là ai? Nhu Giai quận chúa, sao ngươi lại ở đây? Thiệu Vân Lang đâu rồi? Thiệu Vân Lang, nàng ta đã mất mạng rồi. Hồi đó ở Quan Âm Điện, chính là nàng ta đã hãm hại ta. Ta là người bị hại. Dựa vào đâu mà ta lại bị giam cầm trong phòng, mà nàng ta lại có thể gả cho ngươi làm vợ? Ngươi giấu Thiệu Vân Lang ở đâu rồi? Ngươi quan tâm nàng ta đến vậy sao? Ta đã nói nàng ta mất mạng rồi mà. Ta không tin. Mẫu thân cứu con. Có chuyện gì vậy? Tướng quân, đuổi theo, huy động tất cả mọi người, nhất định phải đưa thiếu phu nhân bình an trở về. Rõ.
Đem con tiện nhân này đi xử lý đi. Quận chúa, nô tỳ không hiểu rõ ý của người. Lấy mạng nàng ta đi, đã đủ rõ chưa? Hồi đó nếu không phải nàng ta, bản quận chúa căn bản sẽ không gả cho cái tên tiện dân họ Triệu đó. Chính người đã hủy hoại cuộc đời ta. Sao lại là nàng ta được? Ta và nàng ta không oán không thù, tại sao nàng ta lại muốn hại ta? Còn ngây ra đó làm gì? Ra tay đi. Ai dám trái lệnh của quận chúa, ta sẽ khiến hắn mất mạng. Thiếu phu nhân, Thiệu Vân Lang, nàng có ở trong đó không? Dương Việt, ta ở đây. Ta xem ai dám tiến thêm một bước nữa, ta sẽ dùng dao lấy mạng nàng ta. Ngươi lại dám công khai hại người, ngươi hại con ta còn chưa đủ, còn muốn tạo thêm sát nghiệp nữa sao? Đúng là vô pháp vô thiên, không thể nói lý lẽ được. Hoàng hậu nương nương, Nhu gia gần đây đêm nào cũng gặp ác mộng. Con bé hẳn là đã nhầm Thiệu gia nhị tiểu thư thành kẻ hãm hại con bé, nên mới dám làm tàn như vậy. Ta tự hỏi mình không hề có thù oán gì với nàng ấy, thậm chí chỉ mới gặp mặt vài lần. Hôm nay là ngày đại hỷ của ta, chẳng lẽ quận chúa là muốn lấy mạng ta để cướp hôn sao? Người biết gì mà nói. Gia thế và địa vị của ta vốn dĩ mới là thê tử, được Dương Lục Lang cưới hỏi đàng hoàng. Đều là ngươi hại ta mất thân. Câm miệng, đừng nói nữa. Nhu Giai, ta nghĩ ta đã nói với ngươi vô số lần rồi, ta chưa từng có ý định liên hôn với phủ trưởng công chúa. Nếu ngươi còn dám vu khống thê tử của ta, thì đừng trách ta vô tình với ngươi. Bắt quận chúa lại. Nàng ta chính là một kẻ sát nhân. Hoàng hậu nương nương, trước đây người không xử lý nàng ta, nhưng nàng ta vì thế mà làm điều sang bậy, còn suýt chút nữa hại mất mạng Thiệu gia nhị tiểu thư. Xin người nhất định phải đem nàng ta trừng trị theo luật pháp. Truyền ý chỉ của bổn cung, tước bỏ tước vị quận chúa của Nhu Giai, thu hồi đất phong, giáng xuống làm thứ dân. Sau này không có sự cho phép, không được bước chân ra khỏi cửa, dù chỉ một bước. Ngày đêm ở nhà cầu phúc cho vong linh, hối cải làm lại cuộc đời, nếu không sẽ bị xử lý theo tội sát nhân. Rõ. Con ơi, con của ta ơi, sao con lại trở thành ra nông nỗi này chứ? Con sao lại trở thành ra nông nỗi này? Thiệu Vân Lang, sao ngươi còn chưa mất mạng? Ta muốn lấy mạng ngươi. Nàng tỉnh rồi sao? Không sao chứ? Chuyện hôm nay vẫn còn nhiều nghi vấn. Quận chúa không có thiệp mời, lại không biết khinh công, thì làm sao có thể trà trộn vào đây được? Chắc chắn có người đã giúp đỡ nàng ta. Nhưng lại là ai, lại to gan như vậy, dám giúp đỡ một kẻ sát nhân bị giam trong phủ trưởng công chúa đến Dương phủ dự tiệc? Những chuyện nàng nói ta đã sớm điều tra rồi. Phủ trưởng công chúa gần đây vắng như chùa, chỉ có Thiệu Uyển Khanh một mình đến thăm. Quả nhiên là nàng ta đã giở trò quấy phá. Người cười cái gì? Nàng quả nhiên là một người phụ nữ phi thường, người phụ nữ bình thường, bị ám sát trong tiệc cưới đã sớm sợ mất mật. Nếu không thì là vì tiệc cưới bị hủy hoại mà nổi trận lôi đình. Nhưng nàng lại toàn tâm toàn ý chỉ nghĩ đến báo thù rửa hận. Thú vị thật, thú vị. Còn có điều thú vị hơn. Có muốn chứng kiến không? Cái gì? Dương công tử, ta thấy ngươi cũng không giống Dương Việt của kiếp trước. Ngươi tuy luôn nói ta độc ác, nhưng lại chưa từng xa lánh ta. Chẳng lẽ ngươi ở kiếp trước đã có tình cảm đặc biệt với ta rồi? Chuyện thú vị này vẫn chưa làm mà. Vội cái gì? Đi. Dương công tử, có một chuyện ngươi vẫn chưa nói cho ta biết. Chuyện gì?
Ngươi và Châu Triều Văn sau khi trở mặt, là ai đã tìm đến ngươi? Đương nhiên là những người nên đến thì đến rồi. Nhưng người mà ta ưng chỉ có một. Tam hoàng tử, tuy bề ngoài là quân tử, nhưng hắn tuyệt đối không phải người lương thiện, e rằng không dễ khống chế. Vậy trong lòng phu nhân đã chọn được ai chưa? Cửu hoàng tử vẫn còn nhỏ, kiếp trước cũng chỉ là được phong làm thân vương. Tại sao nàng có thể khẳng định hắn có thể ngồi vững vị trí đó? Từ khi Châu Triều Văn cáo tổ, gương liên tiếp không cháy, hoàng thượng liền bắt đầu có ý xa lánh hắn. Mấy vị hoàng tử đang độ tuổi sung sức đều có ý tranh giành quyền lực. Chính vì Cửu hoàng tử tuổi còn nhỏ mới không khiến người khác nghi ngờ. Còn về vị trí đó, có ngồi vững được hay không, không phải do hắn, mà là do chúng ta. Hoàng thượng bệnh nặng, đã liên tiếp 1 tháng không lâm triều rồi. Tiếp trước Châu Triều Văn chính là mượn cơ hội này bức cung, đoạt được thánh chỉ truyền ngôi. Thời gian của chúng ta không còn nhiều nữa. Thiếu gia thiếu phu nhân, hôm nay tổng cộng thu được tiền mừng 2.500 lượng bạc trắng. Nhiều như vậy sao? Vậy thật trùng hợp, yến tiệc trung thu tháng sau ta sẽ mang đi thực hiện một giao dịch với người khác. Dương tướng quân, Mạc tướng đến muộn rồi. Thần phụ không giỏi ăn nói, xin cáo từ trước. Mời. Điện hạ, thiếp thân muốn cùng muội muội của thiếp nói vài câu. Đến đi đi. Tỷ tỷ, tỷ tỷ mau cứu tiểu sa tử đi. Tiểu sa tử nào? Ngươi, tiểu thái giám kia, ngươi đi đường không có mắt sao? Bộ y phục này của ta là tơ thục cẩm do hoàng hậu nương nương ban tặng. Bị rách, ngươi đền nổi không hả? Tỷ thích tơ thục cẩm sao? Tỷ muốn bao nhiêu đệ cũng cho tỷ. Tiểu sa tử là bạn thân nhất của ta, nếu cậu ấy đuối nước thì đệ sẽ không còn bạn tốt nữa. Bỏ cái tay bẩn thỉu của ngươi ra, ta đường đường là phi tử của tứ hoàng tử, 1 năm cũng chỉ được 1 tấm. Nếu không phải hôm nay ta có việc, nhất định sẽ phạt ngươi cái đầu nói dối thành tính này. Tỷ tỷ, đệ cầu xin tỷ, cầu xin tỷ đó. Cút đi. Cửu hoàng tử, người không sao chứ? Thiệu Huyền Khanh, ngươi lại dám bất kính với Cửu hoàng tử? Ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Rõ ràng hắn chỉ là một tiểu thái giám nói dối thành tính, làm sao có thể là Cửu hoàng tử được? Khóe môi Cửu hoàng tử có một nốt ruồi nhỏ, thuật sĩ gọi đó là Mạnh Phúc Lộc Phú Quý. Hiện tại, mặc dù ngài ấy đang mặc y phục của tiểu thái giám, nhưng ta vẫn chỉ cần nhìn một cái là nhận ra ngay, ngài ấy chính là Cửu hoàng tử, Cửu điện hạ. Cửu điện hạ ơi! Điện hạ, người sao lại tự mình lén chạy ra ngoài vậy, khiến Lăng Phi nương nương tìm người khổ sở. Tỷ tỷ, mặc dù tỷ là tứ hoàng tử phi cao quý, nhưng tỷ suýt chút nữa đã làm tổn thương kim tôn ngọc thể của Cửu hoàng tử. Bây giờ tỷ mau chóng đến chỗ hoàng hậu nhận phạt đi. Hôm nay phải đa tạ ngươi đã chiếu cố tiểu Cửu. Đứa bé này sinh ra đã cô độc, chỉ có tiểu sa tử là người bạn duy nhất. Ngươi có lòng Bồ Tát, có thể cứu cả hai đứa chúng nó về. Bổn cung vô cùng cảm kích. Lăng Phi nương nương quá khen rồi. Thần vô tình đi ngang qua, nhận ra Cửu hoàng tử, lại trùng hợp có việc quan trọng muốn bàn với nương nương nên mới đứng ra giúp đỡ. Bổn cung và ngươi vốn không có giao tình, ngươi có việc gì quan trọng? Thần nghe nói Lăng Phi nương nương xuất thân từ gia tộc thương nhân ở kinh thành, thần ở đây vừa khéo có một mối làm ăn, nghĩ rằng nương nương sẽ có hứng thú. Phu nhân nói thử xem. Bạch Ngọc Vô Hà. Bạch Ngọc Vô Hà sao? Chẳng phải đó chính là chữ hoàng sao? Phu nhân đã chọn chúng tiểu Cửu, đây cũng là ý của phu quân thần. Kẻ thắng làm vua,
kẻ thua làm giặc. Tiểu Kiều chỉ là một đứa trẻ. Bổn cung không hy vọng thằng bé tranh giành quyền lợi với người khác. Cuối cùng, đấu đến mức toàn thân bầm dập. Kiểu điện hạ bản tính thuần lương, nếu nương nương cứ một mực bảo vệ, chỉ sợ sẽ phản tác dụng. Dù sao thì, vận mệnh của con người vẫn nên tự mình nắm giữ thì hơn. Được, bổn cung đồng ý với ngươi. Điện hạ, thiếp không cố ý xúc phạm Kiều đệ. Là Thiệu Vân Lang, con tiện nhân Thiệu Vân Lang đó. Nàng ta khăng khăng rằng thiếp đã va chạm với hoàng tử. Thiếp chỉ có thể đến chỗ mẫu hậu để nhận phạt thôi. Với bao nhiêu đôi mắt đang nhìn như vậy, nếu ngươi không làm thì sao lại bị phạt? Thiếp chỉ là... Ngươi có biết hôm nay nhị muội của ngươi đã mang đến cho Dương phủ bao nhiêu vàng bạc châu báu mà Lăng Phi đích thân ban tặng không? Bổn điện hạ không yêu cầu ngươi phải như nàng ấy, làm dạng danh phủ đệ, nhưng ngay cả điều cơ bản nhất là nối dõi tông đường mà ngươi cũng không làm được. Sớm biết thế này, ngay từ đầu bổn điện hạ nên cầu hôn nhị muội của ngươi rồi. Điện hạ, Thiệu Vân Lang, nàng ta chỉ là một thiếu nữ, làm sao có thể xứng làm chính thê của ngài chứ? Bổn điện hạ không có thời gian để ý đến những suy nghĩ nhỏ nhen của nữ nhi. Bổn điện hạ chỉ biết rằng nếu cứ tiếp tục dung túng Dương Lục Lang thế này thì vị trí đông cung của bổn điện hạ sẽ không nắm chắc được nữa. Điện hạ đã cùng Dương Lục Lang huynh đệ trở mặt, giữ hắn lại cũng là một tai họa. Chi bằng tìm một cơ hội để loại bỏ hắn. Thiếp nghe tổ phụ nói rằng gần đây phía Nam Cương không yên bình, liên tiếp có mấy vị võ tướng mới nhậm chức đã tử trận. Hoàng thượng vì chuyện này rất đau đầu. Điện hạ chi bằng điều Dương tướng quân đến đó. Thiếp nghĩ hắn hẳn sẽ rất sẵn lòng vì nước hy sinh. Thánh chỉ đến. Trấn quốc tướng quân Dương Việt xin tiếp chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận. Hoàng đế chiếu viết: chiến sự Nam Cương khẩn cấp, tổn thất nặng nề. Nay có tướng quân là Dương Việt, bách chiến bách thắng, như có thần trợ giúp, đặc phái ứng chiến, lập tức xuất chinh. Không thử. Thần Dương Việt tiếp chỉ. Kiếp trước ta đã tử trận ở Nam Cương, hồn về cố hương. Chúng ta tự cho rằng có thể nghịch thiên cải mệnh, nhưng vẫn không thoát khỏi kiếp nạn này. Có lẽ sẽ có một bước ngoặt. Ta đã từng tử trận một lần rồi. Ta không sợ bất kỳ tai nạn nào. Ta chỉ sợ nếu ta cứ thế mà đi sẽ liên lụy đến nàng. Không hay rồi. Thiếu phu nhân, lão hầu gia xảy ra chuyện rồi. Cái gì? Hầu gia quanh năm chinh chiến quan ải, để lại không ít bệnh. Nay tuổi đã cao, lão phu cũng chỉ có thể cố gắng hết sức. Phụ thân, trước đây người thân thể cường tráng, nhi tử không dám vượt quyền thay thế, nhưng giờ đây người đang mang bệnh trong người, nhi tử không thể không nhắc nhở người một câu. Một số chuyện vẫn nên sớm tính toán thì hơn. Ngươi đồ hỗn xược, bổn hầu còn chưa mất mà đã để mắt đến gia tài vạn quán của võ hầu phủ này rồi. Hầu gia, Thiệu thị lang cũng là vì sức khỏe của ngài mà thôi. Đúng vậy, tổ phụ. Tổ phụ cứ như vậy, cẩn thận tức giận ảnh hưởng đến thân thể đấy. Nếu các người có thể nói ít đi vài câu,
tổ phụ cũng sẽ không đến mức tức giận như vậy. Đủ rồi, bổn hầu bệnh rồi. Bây giờ chỉ muốn tai được yên tĩnh. Các người muốn ta lập di chúc, nhưng phải từng người một mà đến. Lang Nhi, Dương Lục Lang, hai con lùi xuống trước đi. Vâng. Thiệu Thừa Đức coi trời bằng vung, e rằng tổ phụ sẽ bị hắn ép buộc nhường quyền. Lão hầu gia dũng mãnh thiện chiến, binh pháp thuộc lòng. Nàng còn lo lắng ông ấy không giải quyết được những vấn đề đó sao? Cũng đúng. Kiếp trước mặc kệ hắn ép buộc thế nào, tổ phụ vẫn kiên trì đến ngày Nhị Thúc chiến thắng trở về mới chịu giao quyền. Chắc hẳn sẽ không có chuyện gì sai sót đâu. Chúc mừng Thiệu thị lang có được tước vị và binh phù. Bây giờ cũng coi như đã hoàn thành một tâm nguyện của ngài rồi. Sau này còn nhờ tứ điện hạ chiếu cố nhiều hơn. Tổ phụ, người vừa rồi ở bên ngoài đều nhìn thấy rồi sao? Trong mắt con, cha con và Nhị Thúc, ai thích hợp hơn để kế thừa gia sản? Tài năng của cha bình thường, nhưng dã tâm lại phi phàm. Nhị Thúc chinh chiến bên ngoài nhiều năm, chăm chỉ thực tế, chắc hẳn được lòng người hơn phụ thân. Con đúng là một cô nương thông minh. Nếu ta không còn nữa, Võ hầu phủ sẽ lập tức chia gia sản. Tước vị cho ai cũng không quan trọng. Binh quyền không phải ai cũng có thể cướp đi. Vậy vừa rồi tổ phụ còn một tiểu nha đầu đều có thể nhìn thấu triệt mọi thứ. Sao tổ phụ lại không nhìn ra được chứ? Cất kỹ đi. Con biết phải làm gì rồi đấy. Cháu gái hiểu rồi. Lục Lang sắp xuất chinh. Chiến trường đao kiếm vô tình, con hãy tiễn hắn thật tốt. Ta đi đánh trận, chứ đâu phải chuyển nhà. Toàn là lương khô thôi. Huynh cứ cầm lấy đi. Ta còn có một thứ muốn tặng huynh. Đây là bùa hộ mạnh mà di nương ta để lại cho ta. Ta thường xuyên mang theo bên mình, luôn có thể biến nguy thành an. Vậy nàng đưa cho ta rồi, còn nàng phải làm sao? Dương Việt, huynh đừng quên, kiếp trước huynh tuy võ công cao cường, nhưng lại trở thành kẻ đoàn mạnh. Huynh cần nó hơn ta. Nếu huynh có thể bình an trở về, thôi vậy, chuyện sau này thì sau này hãy nói. Từ Hàng phổ độ. Phu nhân sao lại nặng lòng như vậy? Chẳng lẽ có điều gì lo lắng sao? Thế sự khó lường. Thần phụ dù có lo lắng đến mấy, cũng chỉ là thêm phiền não mà thôi. Hôm nay thuật sĩ của Quan Âm Điện đã trần trị cho bệ hạ, nói là không còn mấy ngày nữa. Không hay rồi. Cháy rồi, mau dập lửa. Đang yên đang lành, sao lại cháy được? E rằng là nhắm vào bệ hạ. Nếu thật sự muốn bức cung, e rằng Cửu điện hạ cũng khó thoát kiếp nạn này. Bổn cung biết một lối tắt. Phiền phu nhân trước tiên đưa Tiểu Cửu đến nơi an toàn, hướng đông nam. Đi thôi. Có thích khách. Dưỡng tâm điện.
Nhanh lên. Văn Nhi, người dám bức cung. Ta hối hận trước đây lại tin tưởng ngươi như vậy. Phụ hoàng, người đã thất thế rồi. Nhi thần chỉ là thuận nước mà đẩy thuyền thôi. Phụ hoàng, người bây giờ chắc hẳn rất đau khổ nhỉ. Đừng sợ, tất cả những điều này rất nhanh sẽ kết thúc thôi. Đại sự đã thành. Điện hạ. Thiệu Vân Lang, người điên rồi. Bỏ dao xuống. Con thấy cha mới là kẻ điên thì đúng hơn. Cha cầm một binh phủ giả mà dám tạo phản. Liệt tổ liệt tông của võ hầu phủ, e rằng nắp quan tài cũng không đè nổi rồi. Đừng có ở đây nói lời mê hoặc lòng người. Nếu ngươi dám làm tổn thương tứ điện hạ, dù chỉ một sợi lông tơ, cho dù ngươi là con gái ruột của ta, ta cũng sẽ lấy mạng ngươi. Con thật sự không ngờ đây là lời có thể nói ra từ miệng một người cha. Người vì tranh giành quyền lực thật sự có thể làm ra bất cứ điều gì. Binh phù thật sự ở chỗ con. Đợi đến lúc con lấy ra, chư vị sẽ phát hiện ra binh phù giả trong tay Thiệu Thành Đức được làm giả kém cỏi đến mức nào. Giả sao? Điện hạ. Sao huynh bây giờ mới đến? Nam Cương hiểm ác, ta đã dặn dò rất lâu mới dám quay về. Nàng xem, là nó đã bảo vệ ta suốt đường về. Đúng là gậy ông đập lưng ông. Dương gia các ngươi công cao ác chủ. Ngươi muốn mưu quyền soán vị đã lâu rồi phải không? Đừng lấy lòng tiểu nhân của ngươi mà đo lòng quân tử. Ta chưa từng nghĩ đến thay thế người khác ngồi lên ngôi vị đế vương đó. Ta một lòng chỉ muốn một đời làm hiền thần mà thôi. Vậy ngươi muốn phỏ tá ai? Tam ca hay ngũ đệ? Bọn họ có điểm nào hơn được ta? Châu Triều Văn, phải cảm ơn. Sự tự cho mình là đúng của ngươi mới khiến chúng ta có cơ hội. Sao có thể chứ? Sao lại thế này? Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, Trấn quốc tướng quân Dương Việt cùng thê tử là Thiệu Vân Lang có công hộ chủ, ban thưởng vạn lượng hoàng kim. Kể từ hôm nay, Dương Việt được phong làm nhiếp chính vương nhất phẩm, Thiệu Vân Lang được phong làm nhất phẩm cáo mệnh phu nhân. Khâm thử, thần phụ lĩnh chỉ, thần xin lĩnh chỉ. Đại nhân, tiểu nhân biết lỗi rồi. Tiểu nhân không nên kết bè phái cùng tứ điện hạ và những kẻ tiểu nhân đó. Cầu ngài tha cho tiểu nhân đi. Sao lại là ngươi? Sao lại không thể là ta? Các người là tội thần, ta là công thần. Ta chẳng qua là nể tình từng là người nhà, đến gặp các người lần cuối mà thôi. Muội muội tốt, trước đây là tỷ tỷ sai rồi. Cầu xin muội giơ cao đánh khẽ, tha cho tỷ tỷ một con đường sống đi. Lang Nhi, đều là lỗi của phụ thân. Con chỉ cần đi tìm Tân Đế cầu xin, gia đình chúng ta sẽ được bảo toàn. Gia đình? Từ lúc các người nhắm mắt là ngơ, nhìn di nương của ta mất mạng, ta đã không còn gia đình nữa rồi. Bao nhiêu năm nay, ta từng bước gian nan, chẳng qua là để trừng phạt các người, đền tội cho những nghiệp chướng các người đã gây ra. Nhưng thế này vẫn còn lâu mới đủ. Nhưng bây giờ, các người cũng chỉ còn mạng để đền thôi. Thiệu Vân Lang,
Ngươi còn muốn nói gì nữa? Ta vẫn luôn không hiểu. Ta là đích, ngươi là thứ. Từ khi sinh ra, ngươi đã thấp hơn ta một bậc. Sau đó ta làm hoàng tử phi, ngươi chỉ là phu nhân võ tướng. Gặp ta cũng phải quỳ gối hành lễ mà thôi. Dựa vào đâu? Bây giờ ngươi lại rạng rỡ huy hoàng, còn ta lại trở thành phạm nhân. Bởi vì các người quá mức coi trọng đích thứ và danh lợi. Cứ như thể cả đời người từ khoảnh khắc sinh ra đã định sẵn tất cả. Nhưng cuộc đời ta do chính ta tự mình viết nên. Nhìn thấy các người xuôi theo dòng nước, ta chỉ cảm thấy bi ai. Đã nói xong hết rồi sao? Ta cũng đã nói xong với Lăng Thái Hậu rồi. Đã nói gì? Nói rằng chúng ta sẽ phò tá tân đế, đến khi người có thể tự mình nhiếp chính thì sẽ lui về núi ẩn cư. Chúng ta cứ như vậy mãi cũng không phải là chuyện hay. Còn nói rằng đại hôn của chúng ta đã bị làm cho rối tung lên, muốn chọn một ngày lành để tổ chức lại. Phu nhân, ta còn chưa nói xong mà. Ai là phu nhân của huynh? Ngày đại hôn của chúng ta, huynh không phải đã nói rồi sao? Chúng ta chỉ là đôi bên cùng có lợi, mỗi người lấy thứ mình cần. Bây giờ đại sự đã thành, chẳng lẽ huynh còn muốn tiếp tục diễn với ta sao? Giả vờ thành thật không được sao? Tuy nhiên, có một chuyện, nàng đoán đúng rồi. Chuyện gì vậy? Chính là kiếp trước, ta hóa thành vong hồn, đi theo nàng rất lâu. Biết nàng thông minh, lại độc ác. Ta còn thật sự đã thích nàng rồi. Khẩu vị của huynh thật sự rất độc đáo đấy. Tuy nhiên, ta không tin trên đời này có sự chân thành. Thế gian đầy dẫy giả dối, nhưng sự chân thành của ta đối với nàng chỉ có một loại thôi. Đó là dù nàng muốn làm nhị tiểu thư của Thiệu gia hay Dương phu nhân, hoặc bất cứ điều gì khác, ta đều ủng hộ nàng. Nàng chỉ cần quay đầu lại, ta vẫn ở đây. Thôi đi. Thôi đi cái gì? Chuyện sau này hãy nói. Đi thôi, chúng ta về nhà.